Xin chào anh em, like cái nha. Chào mừng anh em quay trở lại với kênh sáng tạo.com. Thì hôm trước mình đã giới thiệu đến anh em một combo tập bay quad racing mini này rồi, là con Emax. Đây, hôm nay sẽ đập hộp tiếp một em này, cũng là combo để tập bay cho người mới bắt đầu luôn. Nó là con của bên GEPRC này.
Bay phê lắm anh em ạ. Bao đập luôn. Mình đập trong nhà chắc phải đến chục phát đấy vẫn chả có gì cả. Anh em nào mà tập bay nhá thì theo mình là nên mua những con nhỏ nhỏ này bay trong nhà chơi nữa. Như mình đây này, mới tập chắc được vài vòng thôi. Đó, hẹn gặp lại anh em video sau.